Điện lại Minh Trung cho mọi người. Mình lại tiếp tục sửa máy giặt nhé. Mời mọi người.
Vâng. Làm gì? Làm chung. Nó bốc chung lộ. À. Còn nấu món gì kia? PHM, WHO, PR, F048 DB3, CD42, 402. Đấy rồi. Vâng, hôm qua em gọi anh bảo là cái nhà anh ấy thì là anh mua cái ly hoa cũ ấy mà dùng vì là cái kia nó chỉ là đổi nguồn thôi, khi mà điện nó yếu thì nó lại xuống, nên nó lại nóng, ăn dòng lại chết lốc như thường. Thế nên cái kia mua cái tự ngẫu ấy, hiểu không? Mua cái tự ngẫu thì mới được. Thì vẫn đang chạy bình thường chứ hả? Vậy. Vâng. Em bảo thế. Đéo mẹ đi, mẹ anh mình có làm mẹ mình mật vụ hay cái đéo ở đâu mà gọi vác cái lồn. Mật vụ thì đéo phải, quan chức thì không, mẹ thằng em gọi thế này mà. Thế này mà nhà chẳng may mà thằng em đi đường mà làm sao đi gọi cho anh thì chắc là đến nơi chắc chết cũ rồi. Rút kinh nghiệm mới chứ đeo ai thì thằng em gọi xong chả thấy đâu. Mẹ đéo có việc thì bây giờ ở nhà nuôi vợ nuôi. Ở nhà ấy rồi trông chó. Con chó nhà em nó ốm mẹ rồi. Đi à? Đéo phải bọn này nó ăn ra ăn kinh. Thì em vẫn thả tìm cỏ đéo nó đi toàn ăn thì ăn cứt bò. Tiếp rồi, truyền nước rồi. Có bác sĩ đến tận nhà nó còn sướng hơn mình. Vâng.
Điện thoại nhìn chung chào mọi người nhé. Mọi người trong video tiếp theo.